quá sai trái luôn. Quá đặc trai. Không, quá sai không? Trúng mánh luôn. quá là tuyệt luôn. Hai không cả nhà. Wow. Đúng cây rừng thiên nhiên mà giống như nhà trồng ấy. Quá là nhiều trái luôn. Quá là xài. Wow, trái xài cực kỳ. Rất là đẹp luôn. Trái này chắc ngon lắm đây. Hết sảy con mà chín luôn. Lâu lâu đi rừng gặp nhiều trái sai lắm. Giờ hai biết cái gì đơn đây. Không đem thứ gì hết. Thôi đỡ vay về lấy gùi đã. Quá sai bát ngát bạn ngàn luôn. Hàng triệu trái luôn. Mùa này chỗ Văn Kim nhiều trái lắm. Anh em nào có thích thì nên Văn Kim rủ đi. Hai rất là nhiều trái. Ăn ngon. Đó, thấy không? Rất là nhiều luôn. Rừng của thiên nhiên giống như ở nhà mình trồng vậy. Hôm nay thấy cây quá là trái sai và đẹp luôn. Không biết nói gì hết. Cứ vậy mà hai, cứ vậy mà làm. Văn Kim đã vây vòng quanh cho cả nhà mình cùng xem. Chỗ Văn Kim nhiều trái cây lạ lắm. Cả nhà mình nhớ theo dõi Văn Kim nha. Đỡ vòng quanh rừng chỗ sau Văn Kim. Thật là nhiều trái. Trái nhiều lắm. Không biết ăn sao ở đây. Ăn trái xanh cũng ngon mà ăn trái đỏ cũng ngon. Rất là nhiều trái. Hái hoài hai mai không hết của thiên nhiên. Thiên nhiên ban tặng cho anh em chúng ta. Thật là nhiều. Rất là điều kỳ diệu. Thiên nhiên